Xin chào các bạn khán giả thân mến, chúng tôi đang ở công trường Sóc Elmas, nơi hiện đang đẩy hết công suất tiến trình xây dựng D và E tương lai. Hôm nay, chúng tôi mời đến đây giám sát viên công trường Alexei Zepik và Atu Anatol Zepik, Phó Tổng Giám đốc Phát triển Sóc Elmas. Và sau khi ra mắt video từ công trường nơi chúng tôi đã giới thiệu các công trình bê tông, rất nhiều người bình luận đã đưa ra câu hỏi cho chúng tôi. Và tôi sẽ nhờ Atu Anatol Zepik công bố chính xác đó là câu hỏi gì. Câu hỏi như sau, tại sao chúng tôi lại thực hiện hàn để định hình khung cốt thép? Thông thường, khung sẽ được định hình cùng với dây buộc gia cố. Có đúng là như vậy không? Chúng ta hãy cùng xem xét kỹ hơn. Trên thực tế, tất cả những công việc chúng tôi hoàn thiện tại công trường, từ hoạt động tổ chức công trường và hiện tại chúng tôi đang tham gia gia cố nền móng và phần bê tông, đều được thực hiện theo tài liệu thiết kế chi tiết cũng như tài liệu dự án đã đề ra và được phê duyệt. Khách hàng kỹ thuật, đại diện bởi Technopolis Moscow và thanh tra của giám sát xây dựng nhà nước sẽ tiến hành kiểm soát tất cả các công việc được thực hiện tại công trường. Cụ thể, chúng tôi đang nói về khung cốt thép. Quy chuẩn xây dựng của chúng tôi như sau: những phần khung này có thể được triển khai bằng cách buộc, sử dụng dây buộc hoặc hàn xì, nhưng để áp dụng phương pháp hàn, chúng tôi chỉ có thể sử dụng cốt thép hạng A500S. Chữ S trong tên gọi có nghĩa là cốt thép này được dùng để hàn. Có một câu hỏi, làm thế nào để có thể chắc chắn rằng chúng tôi sử dụng loại cốt thép này? Tất cả các đơn vị cốt thép đã được chuyển đến công trường. Mỗi xe tải, mỗi lô hàng đều có chứng chỉ nhà cung cấp riêng, bao gồm mọi thông số hóa học và thông số tiêu chuẩn của từng đơn vị cốt thép. Trong thành phần hóa học của cốt thép hạng A500S có một thành phần ngăn chặn xuất hiện các vết nứt siêu nhỏ trong mối hàn, và do đó, tất cả những bước tiến hành này là có thể chấp nhận được và hoàn toàn bình thường. Ngoài ra, trong trường hợp cụ thể của chúng ta thì sử dụng phương pháp hàn hay một số phương pháp thay thế khác tốt hơn. Hoàn toàn không có sự khác biệt, tất cả những quyết định này đều do kỹ sư thiết kế đưa ra. Đó là, trên thực tế, có phải hiện tại mọi công việc đều được thực hiện nghiêm ngặt theo đúng các tài liệu thiết kế chi tiết, cùng với tài liệu thiết kế chi tiết được ban hành cho mục đích thi công công trình đúng không? Chúng tôi vẫn nhận được ý kiến rằng khi nhiệt độ thay đổi, như trong môi trường nhiệt độ âm, mối nối hàn có thể bị gãy. Điều này có đúng không? Trực tiếp trong phần lõi. Trong phần lõi bê tông, tôi có thể nói với anh rằng tất cả quy trình hàn khung này chỉ nhằm mục đích giữ khung ở vị trí cố định cho đến khi bê tông đông kết. Sau khi bê tông đông kết, mối hàn không còn tác dụng nữa. Tôi hiểu. Sau đó, chúng tôi sẽ nhờ anh giải thích chi tiết hơn những hoạt động đang diễn ra tại hậu trường ngay bây giờ. Hôm kia, chúng tôi đổ lượt bê tông đầu tiên, là phần bê tông nền, chắc các bạn cũng đã thấy. Hiện chúng tôi đang làm ấm phần bê tông đã đổ, chờ đợi, kiểm tra độ chắc chắn của bê tông và nhiệt độ bê tông mỗi ngày, chuẩn bị xây dựng các tầng móng tiếp theo. Chúng tôi có thể, ít nhất là một phần, làm quen với gói các tài liệu mà anh dùng để thực hiện tất cả những công việc này hay kiểm soát tài liệu không? Đây, tài liệu theo yêu cầu trong trường hợp này có tại đây. Đây là những bản vẽ kỹ thuật chi tiết và cụ thể theo mọi kích thước, tất cả cơ sở vật chất, những album mà chúng tôi có trong văn phòng, anh có thể đến xem qua. Tôi thấy chúng ta nên làm vậy. Không có gì, chúng tôi đã di chuyển đến không gian văn phòng. Liệu có đúng khi tôi nói rằng, trước mặt anh là tài liệu thiết kế chi tiết mà anh tuân theo trong quá trình làm việc không? Đúng vậy, album này tên là RC dành cho thiết kế kết cấu bê tông cốt thép dưới không? Chính là nó, đây chính là những gì chúng ta vừa thảo luận, đã được phê duyệt để triển khai công trình cũng như được khách hàng duyệt và hoàn thiện. Đây là tờ đầu tiên, đây là sơ đồ nền móng toàn bộ tòa nhà với vị trí trên các trục, vân vân.
Trong phần chú thích của dữ liệu chính, được viết to và rõ ràng rằng, việc gia cố nền móng được thực hiện bằng cách sử dụng khung không gian hàn và lưới hàn phẳng. Tôi có thể thấy lưới này đây chính là lưới đó. Chúng tôi hiện đang thể hiện một phần móng đứng riêng biệt, chính là đây. Nó được làm bằng nệm bê tông cấp B7,5 và thân móng là B25. This is it. It is made of grade B, 7.5 concrete mattress, and B25 foundation body itself. Ở tầng dưới cùng, chúng tôi đặt lưới nằm ngang và một khung định vị theo chiều dọc cũng làm bằng lưới. Đây là hình vẽ của lưới này, đây là lưới dọc, đây là lưới ngang. Here are the drawings of this mesh. This is vertical mesh. Và những thứ được chỉ ra ở đây, thứ được chỉ ra trong các dự án lưới này, đây chính xác là cốt thép mà chúng ta đã đề cập đến, thanh cốt thép 16A500S. Đây là chứng chỉ cho cốt thép A500S này. Nó được gọi là cốt thép biến dạng cuộn có thể hàn được, theo tiêu chuẩn GOST. Đây là tiêu chuẩn GOST. Weldable, complies with the GOST standard. Đây là một đoạn nội dung trích từ GOST này. Sản phẩm dạng cuộn của hãng A500S được đảm bảo là có thể hàn. Tôi nghĩ rằng không còn câu hỏi nào nữa. Cảm ơn anh đã cung cấp một câu trả lời rất đầy đủ. Tôi nghĩ rằng tất cả người xem đều có được những thông tin mình cần. Không có gì. Xin cảm ơn rất nhiều.